Cái nào cho hai nhưng mà cái này. Chanh máu rồi, chẳng thấy chanh máu cũng to rồi. Bên đây thường ta hai nhâm xô còn lại nó nhiều vú. Đây là nghề có khơi nhưng mà người ta cho ta há hộ còn lại luôn đây. Cái này chẳng có sợ để mà. Tới nhâm thử thì chắc rồi hai sợ nhâm thử thì rồi đây hai nhâm xa mà lại xa một năm hơi hơi. Hai ba cái. Anh Châu đó à? Ở đây Châu bị cắt kiếm xa này mà lại. Anh cho này mà lại nó đi được không được không? Mình cắt vào hạt châu cá đó nhá. Xô nhâm xô nè cái nhà mình đang thấy ở đằng này chẳng không đã xô cái lá nó xô nhâm ta ở đằng này chẳng không nó có hai chua cây mà ta hạ chị chăm tới bọn em admin nhưng mọi bọn anh chụp em học còn mà xanh ta hao đàn chẳng tới nhâm bà lúa nhâm lúa của ấy nhâm cách là nhâm cách phi đúng cứ vào mũi còn nhưng mà cách chanh nha chị chăm đó có được nhưng mà anh Thank you.